Các bạn biết không, khi mà mình đi ăn cơm tấm ở ngoài á, thì Phương sẽ không bao giờ gọi cái món chả trứng hấp, tại vì nhìn nó đơn giản. Nhưng mà để tìm ra được cái quán cơm mà có cái món chả ngon, không bị bở, không bị khô, màu thịt hồng không xám xịt, có cái độ dai sần sật vừa miệng thì rất là khó. Quan trọng trong cái video ngày hôm nay mình nhắc đến không phải chỉ là nguyên liệu mà là phải là cái cách trộn quyết định đến cái kết cấu của chả nữa, chứ không phải là cho tất cả nguyên liệu vào trộn là xong đâu nha. Ngoài ra thì mình còn hướng dẫn cái cách hấp để bề mặt chả luôn bằng phẳng không bị phồng, và cái cách mình phết lòng đỏ để sau khi hấp có một cái lớp trứng bóng, mượt và hấp dẫn. Chả trứng thì tất nhiên là phải có thịt với trứng, nhưng mà mình sẽ vào cái nguyên liệu phụ trước. Đây là khâu cũng gọi là quan trọng, tại vì nhiều bạn làm vẫn chưa có đúng. Phương sẽ dùng một củ cà rốt nhỏ hoặc là nửa củ to, khoảng chừng 60g. Đừng ngâm nước, ngâm đường gì hết, mình cứ bào sợi và để đó. Nấm mèo thì mình dùng là 20g, nhìn nó ít nhưng mà nở ra nhiều nha. Và bạn phải nhất định ngâm nước lạnh, không ngâm nước ấm. Nấm mèo là một cái nguyên liệu tạo cho cái độ giòn sần sật. Mình đừng có ngâm cho nó nát và mềm ra, mà nó chỉ cần có cái độ mềm như vậy là bạn bắt ra để ráo ra được, để sang một bên. Tiếp theo là bún tàu 50g, không nên dùng nhiều hơn, có thể ít hơn nhưng mà không nên dùng nhiều hơn. Và bún tàu mình cũng ngâm nước lạnh, chỉ khoảng 5 đến 7 phút à, nó chỉ cỡ độ mềm mà bạn dùng cái kéo cắt ngắn được á. Bún tàu và nấm mèo là hai nguyên liệu mà đa số các bạn đều cho nước sôi vô ngâm, và các bạn ngâm khá lâu khiến cho nó bị mềm nhũn. Nó phải còn độ cứng cứng sần sật như vậy thì khi hấp nó mới hấp thu được cái nước thịt tiết ra và không làm cho chả mình bị bở. 2 củ hành tím khoảng 50g sau khi bóc vỏ, mình cắt hạt lựu nha. Không có hành tím thì bạn dùng hành tây trắng cũng được, nhưng mà trong món này hành tím nó sẽ có cái mùi hương thơm hơn. Sá báu ngọt là một cái dạng như là củ cải ngâm muối của người Hoa, Phương dùng 20g. Đây là loại sweet nha, ở trên bao bì nó có để là loại ngọt. Thì mình chỉ cần bằm nhuyễn thật nhuyễn thôi, khi ăn mình không có cảm nhận được trong đây có sá báu, nhưng mà nó có để nó tạo độ giòn sần sật. 30g gốc hành lá, phần trắng ở bên trên. Lấy thêm chút phần xanh cũng được nha, nhưng mà phần ngọn thì mình sẽ để làm mỡ hành, lát nữa mình ăn với cơm. 500g thịt heo xay sẵn, mình mua ở siêu thị. Bạn nào xiên thì tự mua thịt nạc dăm về mình bằm thì cũng ngon. Mọi nguyên liệu phụ bạn để riêng nha, mình chưa có cho vào thịt. Bây giờ mình sẽ kết hợp với lại 7 cái trứng gà. Phương sẽ tách trứng trước. Thật ra món này là món dễ, nhưng mà vì nó quá dễ nên mọi người thường làm theo cái thói quen cho tất cả nguyên liệu vào trộn một lần. Nhưng đó lại là cái lý do khiến cho chả trứng hấp không có độ dai ngon. Mình lấy riêng 3 cái lòng đỏ ra để lát mình cho lên bề mặt chả. Có thể cho vào đây một nhúm muối nhỏ xíu xíu để cho trứng mau được hòa quyện hơn. Đánh cho tan, không cần đánh bông. Bí quyết nhỏ để chả trứng hấp xong có độ hồng hào đó là mình sử dụng muối diêm. Khoan lên án Phương nha, Phương giải thích nè, tiếng Đức gọi là nitric peroxide. Ở bên trong đây thì nó có 95% là muối, còn 0,5% là muối diêm cô đặc, nên mình chỉ cho 1g, là trong đây liều lượng muối diêm rất là thấp. Trên thị trường ở Việt Nam mình thấy có bán muối đỏ, đây là hỗn hợp mà có muối diêm, muối ăn và men gạo đỏ. Nguyên liệu này thường dùng trong lạp xưởng hoặc là làm dăm bông. Nhiều bạn kháo với nhau nên mua muối đỏ nó lành mạnh hơn là mua muối diêm. Thật ra không có gì lành mạnh hết các bạn, trong muối đỏ nó có tới 5% muối diêm, nó nhiều hơn rất nhiều so với cái loại muối diêm Phương dùng ở Đức. Chỉ một chia sẻ ngoài lề cho các bạn hiểu lầm về muối đỏ và muối diêm. Thật ra các bạn muốn thịt hồng hào chỉ là thịt tươi thôi. Còn các bạn sống ở nước ngoài khó mua được thịt tươi thì mình chỉ cất vào ngăn đông tủ lạnh khoảng chừng 1 tiếng. Mình nhồi thịt khi mà thịt còn lạnh thì khi hấp thịt nó sẽ có độ màu hồng. Sau khi trộn sơ thịt thì mình mới cho trứng. Trứng cũng là protein đó các bạn. Và protein thịt và trứng cần được kích hoạt trước để nó tạo thành một cái mạng lưới keo, giúp cái hỗn hợp nó kết dính nhiều hơn. Chả trứng sau khi hấp thì cái mạng lưới protein này nó đông lại, giúp cho chả có cái độ dai và nó đàn hồi. Còn nếu mà bạn cho rau củ nấm vào thịt ngay từ đầu thì nó sẽ chen vô những cái sợi thịt và nó không có giúp cho protein liên kết. Vì vậy nên thịt chả trứng của mình nó không có thành một cái khối đồng nhất mà nó dễ bị bở. Bạn dùng tay xoay vòng vòng như là chiều kim đồng hồ, một hồi thì bạn sẽ không thấy trứng đâu hết, chỉ còn có thịt được mềm ra. Bây giờ mình mới ướp
cho vào đây 2 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê đầy tiêu, rất là quan trọng, nó rất là thơm. Để tạo vị mặn, Phương dùng 1 muỗng canh nước mắm và 1 muỗng cà phê hạt nêm từ thịt. Món chả trứng hấp ấy, mình nêm làm sao mà để khi mà mình ăn không cần chấm nước mắm, nó vẫn không bị quá lạc lẽo, dễ bị ngán. Nhưng mà khi bạn chấm vào cái nước mắm cơm tấm thì nó vẫn không bị mặn. Cái đó là cái hay đấy các bạn. Bước tiếp theo mình cho nấm mèo và bún tàu. Nấm mèo bún tàu khi mà gặp cái nước thịt nó sẽ tiếp tục hút nước thịt và nó giãn nở. Sau khi hấp thì từng sợi nấm mèo nó cũng có cái vị đậm đà. Tiếp tục trộn theo chiều kim đồng hồ. Một hồi bạn sẽ thấy hỗn hợp thịt nó sẽ được có cái độ săn chắc hơn. Bây giờ Phương cho vào 1 muỗng canh dầu hành phi. Công thức này mình không có ướp tỏi tươi, mình cho tỏi phi 1 muỗng canh và 2 muỗng canh hành phi vàng. Trong khu mô tả Phương để đường link cho các bạn bấm vào đọc công thức, có thể in ra hoặc là lưu lại nha. Tại vì mình giải thích từng bước nó hơi kỹ và dùng nhiều cái kỹ thuật trong làm bánh, mình bị bệnh nghề nghiệp với các bạn, nên nghe nó hơi phức tạp, chứ thực ra món này rất là dễ. Bây giờ hỗn hợp thịt của mình đã được đánh trộn đúng cách thì nó có cái độ dẻo dai đặc trưng. Mình đã chuẩn bị nồi hấp sẵn thì mình mới trộn rau củ vào nha. Và rau củ khi mình trộn vào á, thì mình phải trộn và mình cho vào khuôn mang đi hấp liền. Mình đừng có trộn rồi để đó cho nó thấm gia vị. Khi đó cái rau củ nó ra nước và hỗn hợp thịt nó bị bở trở lại. Bước cuối cùng Phương hay cho khoảng nửa muỗng canh dầu mè. Đây là cái hương vị gia đình mình thích, nhưng mà một số bạn không ăn được dầu mè thì bạn có thể cho qua. Mình lót tí xíu dầu hành vô một cái khuôn này có đường kính là khoảng 22 cm, các bạn có thể dùng 20 cm thì nó có cái độ dày hơn một chút, nhưng mà đừng có nên độ quá dày hoặc mỏng hơn. Dùng tay nhúng tí xíu dầu và mình dàn thịt cho mỏng và đều, láng bề mặt. Và quan trọng bước cuối cùng mình sẽ dùng cái đũa mình xơm vài lỗ vào trong như vậy để cho thịt sau khi chín trong quá trình hấp nó không có bị phồng. Thực ra là nướng thì nó sẽ thơm ngon hơn, nhưng mà hấp thì vẫn được. Phương thì có cái lò nướng vừa có chức năng hấp, mình để 150 độ C, độ ẩm là 60%. Còn nếu mà bạn hấp thì bạn cứ để lửa nhiệt trung bình, đừng có để lửa nhiệt cao quá thì rất là dễ bị phồng. Thời gian 35 phút nha. Bây giờ 3 cái lòng đỏ này Phương cho 1 muỗng canh dầu điều vào đây, trộn đều. Trong lòng đỏ có cái chất lecithin, đó là một cái chất nhũ hóa tự nhiên các bạn. Khi mà mình trộn đều với dầu điều thì nó sẽ tạo ra một cái hỗn hợp rất là sệt và bóng. Đừng có nêm muối vào đây nha, muối sẽ không tan trong chất béo tốt đâu. Chả trứng lấy ra khỏi lò thì mình sẽ đổ cái hỗn hợp lòng đỏ này lên trên. Bạn dùng cái tay mình chỉ lắc lắc cho nó đều thôi, đừng có lấy muỗng hay là lấy cọ phết lên, nó rất là nham nhở. Mặt chả rất là bằng phẳng nè, nhưng mà những cái lỗ mà hồi nãy mình xơm á, nó sẽ có cái nước thịt tụ ở đó. Bạn có thể lấy cái muỗng vít bỏ cái phần trắng trắng nó đi. Đó là nước thịt và trứng thôi chứ không phải cái gì dơ đâu các bạn. Mình để luôn cũng được, nhưng mà nó sẽ ảnh hưởng đến cái thẩm mỹ chút xíu. Nếu nó có phồng chỗ nào bạn dùng cái cây silicone mình đè nhẹ nó thôi. Lắc đều cho lòng đỏ trứng trải đều ra. Lò nướng của Phương 150 độ C mình đã tắt nhiệt, bây giờ mình cho ngược trở vô lò. Không mở nhiệt lại, mình cứ để yên trong lò nhiệt độ ấm. Nó đủ làm cho trứng nó se mặt lại, chứ nó không có được làm chín nha. Trứng chín nó sẽ chuyển sang cái màu đục hơn và không được đẹp. Nếu bạn dùng lò hấp thì mình hấp lửa thấp nhất trong vòng thêm 5 phút nữa. Nửa thời gian mình lấy khuôn ra lắc một lần nữa cho lòng đỏ nó rải đều. Chả trứng mình nên để nguội, không đậy. Nếu mà các bạn đậy thì nó sẽ đổ mồ hôi, làm cho cái lớp lòng đỏ này nó bị mềm ra và nó bị dính. Để nguội hoàn toàn thì mình mới lấy chả ra khỏi khuôn. Phương dùng cái khuôn này là khuôn rời nên nó sẽ dễ dàng hơn chút. Tuy là có phết dầu trước khi mình cho hỗn hợp chả trứng vào hấp, nhưng mà nó sẽ có một cái độ dính nhất định, nhưng mà cũng không sao. Bạn nào kỹ hơn muốn thì có thể lót lá chuối hoặc là lót giấy nến nướng bánh để chống dính. Các bạn nào sống ở nước ngoài mà bận rộn á, thì thường các bạn có thể làm ổ to, xong rồi chia phần nhỏ nhỏ ra, hút chân không để đông đá. Khi nào mình cần ăn thì mình chỉ cần nấu nồi cơm, rã đông miếng chả, chiên thêm miếng lạp xưởng là mình có một bữa cơm ngon rồi. Đây là mỡ hành Phương đã làm từ hồi sáng, thì tới bây giờ nó vẫn còn màu rất là xanh.
Thì cái bí quyết là bạn phải có một cái hỗn hợp nước muối đường cho liền vào trong mỡ hành sau khi mà mình làm nóng mỡ hành với dầu thì nó mới giữ được cái màu xanh. Đây là hủ dưa chua đã 1 tháng, mình đã có video vào tuần trước, nó vẫn còn rất là giòn, màu rất tươi. Các bạn có thể kiếm tham khảo nha. Có thể là trước giờ bạn vẫn làm chả trứng hấp ngon tuyệt vời rồi, nhưng mà chỉ cần lưu ý thêm vài thao tác nhỏ thôi thì thành phẩm nó sẽ còn đẹp và ngon hơn nữa. Vì vậy nên đó là điều kênh của Phương luôn cố gắng chia sẻ, không những làm thêm công thức mà còn hiểu khoa học đằng sau món ăn nữa. Thì khi bạn hiểu bản chất thì món ăn bạn nấu sẽ ngon, kết quả nó sẽ ổn định hơn và bạn nấu ăn sẽ tự tin hơn. Nếu thấy video hữu ích, cho Phương xin một like thì ủng hộ nha. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ 5 hàng tuần. Chào tạm biệt.